Em ơi. Ơi. Xe bị hỏng cái gì đây anh? Chả biết, không lên, thấy không đi không lên được em ạ. Em hỏng cái này. Không anh nổ được à? Không. Đúng rồi. Em chở anh nhá, anh đi về đây. Thế anh cứ về đi. Có chiều anh lấy nhá. Tí nữa xong rồi đấy. Ok, về đây.